nơi trên trái đất này, nơi những đỉnh núi không chỉ chạm đến mây mà dường như còn chạm đến cả cõi thiên, nơi không khí loãng đến mức mỗi hơi thở đều trở thành một hành động thiền định, nơi những lá cờ cầu nguyện đầy màu sắc không ngừng phấp phới, gửi những lời kinh lên trời cao theo từng cơn gió. Nơi ấy được mệnh danh là nóc nhà của thế giới, nơi ấy mang tên Nepal. Nepal không chỉ là một quốc gia nằm kẹp giữa hai người khổng lồ Ấn Độ và Trung Quốc, nó là một trạng thái của tâm hồn, một vùng đất của những điều tương phản đến cực độ, nơi những đỉnh núi băng giá vĩnh cửu soi bóng xuống những khu rừng nhiệt đới ẩm ướt, nơi những tu viện cổ kính hàng nghìn năm tuổi tồn tại song song với sự hối hả của cuộc sống hiện đại, và là nơi hai tôn giáo lớn của châu Á, Ấn Độ giáo và Phật giáo, không chỉ cùng tồn tại mà còn hòa quyện vào nhau, tạo nên một tấm thảm văn hóa tâm linh độc nhất vô nhị. Hành trình đến Nepal không đơn thuần là một chuyến du lịch, đó là một cuộc hành hương. Một cuộc hành hương tìm về với thiên nhiên nguyên sơ, hùng vã. Một cuộc hành hương vào sâu trong lịch sử và văn hóa. Và quan trọng hơn cả, đó là một cuộc hành hương vào chính nội tâm của mỗi chúng ta. Hôm nay, hãy cùng chúng tôi bắt đầu cuộc hành trình khám phá linh hồn của Nepal. Từ những con đường mòn treo leo trên dãy Himalaya đến những quảng trường cổ kính của thung lũng Kathmandu và cả khu rừng rậm hoang dã nơi Tê Giác và hổ Bengal vẫn đang ngự trị. Chào mừng đến với Nepal, vùng đất nơi trái tim của bạn sẽ chạm đến bầu trời. Nhắc đến Nepal là nhắc đến Himalaya. Dãy núi vĩ đại này là xương sống, là niềm tự hào và là biểu tượng bất diệt của đất nước. Trong số hơn 240 đỉnh núi cao trên 6.000 mét, có tới 8 trong số 10 đỉnh núi cao nhất hành tinh. Và ngự trị trên tất cả, như một vị vua của các vị vua, là đỉnh Sagarmatha mà thế giới thường gọi bằng cái tên Everest. Với độ cao 8.848 mét, Everest không chỉ là một ngọn núi. Nó là một huyền thoại, một giấc mơ, một thách thức tận cùng đối với giới hạn của con người. Vẻ đẹp của nó vừa quyến rũ, vừa đáng sợ. Nó có thể ban tặng cho bạn cảnh tượng bình minh huy hoàng nhất mà bạn từng thấy, nhưng cũng có thể lấy đi sinh mạng của bạn trong chớp mắt với những trận bão tuyết và những dòng sông băng chết chóc. Nhưng để chinh phục được Everest, tiền bạc và kỹ năng là chưa đủ. Bạn cần đến những người con của núi non, những người Sherpa. Họ không chỉ là những người hướng dẫn hay khuân vác, họ là linh hồn của Himalaya. Sinh ra và lớn lên ở độ cao mà người bình thường phải vật lộn để thở, cơ thể họ đã thích nghi một cách kỳ diệu với điều kiện khắc nghiệt. Nhưng điều đặc biệt hơn cả là mối liên kết tâm linh sâu sắc của họ với những ngọn núi. Đối với người Sherpa, Sagarmatha không phải là một khối đá vô tri mà là Chomolungma, mẹ của vũ trụ, một vị thần linh thiêng cần được tôn kính và xin phép trước mỗi chuyến đi. Ngoài Everest, Nepal còn là thiên đường cho những người yêu trekking với vô số cung đường huyền thoại. Cung đường Annapurna Circuit sẽ đưa bạn đi qua một cuộc hành trình đa dạng đến kinh ngạc, từ những khu rừng đổ nguyên đỏ rực, những thửa ruộng bậc thang xanh mướt, đến đèo Thorongla cao hơn 5.400 mét phủ đầy tuyết trắng và cả vùng đất khô cằn mang dáng dấp của cao nguyên Tây Tạng ở Mustat. Mỗi bước chân trên những con đường mòn này là một cuộc đối thoại với thiên nhiên và với chính bản thân mình. Nếu Himalaya là vương miện của Nepal, thì thung lũng Kathmandu chính là trái tim văn hóa và lịch sử của nó. Nơi đây là một bảo tàng sống khổng lồ, với 3 thành phố hoàng gia cổ là Kathmandu, Patang và Patapur. Mỗi nơi đều sở hữu một quảng trường Duba được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Dạo bước trên những con đường lát gạch của Patapur, bạn sẽ có cảm giác như thời gian đã ngưng động từ hàng thế kỷ trước. Những ngôi đền hình tháp nhiều tầng bằng gỗ và gạch, những tác phẩm điêu khắc tinh xảo đến từng chi tiết, những người thợ gốm vẫn đang xoay những chiếc bàn xoay như cha ông họ đã làm. Nhưng điều làm nên sự độc đáo của Kathmandu không chỉ là kiến trúc mà là sự hòa quyện tâm linh. Đây là nơi Ấn Độ giáo và Phật giáo gặp gỡ và giao thoa một cách hài hòa đến lạ kỳ. Tại thánh địa Pasupatina, ngôi đền Hindu thiêng liêng nhất Nepal nằm bên bờ sông Pamati, bạn sẽ chứng kiến vòng tuần hoàn của sự sống và cái chết. Mùi hương trầm lan tỏa, tiếng chuông đình vang vọng và dọc theo các mặt đá bên sông, các giàn thiêu. Ngày đêm thực hiện nghi lễ hỏa táng, đưa các linh hồn trở về với các bụi. Đó là một cảnh tượng có thể gây sốc nhưng cũng vô cùng sâu sắc, một lời nhắc nhở về tính vô thường của kiếp người. Chỉ cách đó không xa, một thế giới hoàn toàn khác mở ra tại bảo tháp. Một trong những bảo tháp lớn nhất thế giới, với mái vòm trắng tinh khiết và đôi mắt trí tuệ của Đức Phật nhìn ra bốn phương trời như đang dõi theo và ban phước cho nhân loại. Hàng ngàn tín đồ Phật giáo, từ những nhà sư Tây Tạng mặc áo choàng đỏ thẫm đến những người hành hương từ khắp nơi, đang đi vòng quanh tháp theo chiều kim đồng hồ, tay lần tràn hạt, miệng không ngừng niệm câu thần chú. Không khí ở đây toát lên một sự bình yên và tĩnh tại lạ thường. Và rồi, trên một ngọn đồi nhìn xuống toàn thung lũng, hay còn gọi là đền khỉ. Nơi đây, một bảo tháp Phật giáo lại được bao quanh bởi những ngôi đền Hindu và hàng trăm chú khỉ tinh nghịch tự do vui đùa, tạo nên một khung cảnh vừa thiêng liêng vừa sống động. Đặc biệt, Nepal còn có một truyền thống độc nhất vô nhị, Kumari hay nữ thần sống. Đó là một bé gái chưa đến tuổi dậy thì, được lựa chọn thông qua một quy trình nghiêm ngặt và được tin là hiện thân của nữ thần Taleju. Kumari sống trong một cung điện riêng, được thờ phụng và chỉ xuất hiện trước công chúng vào những dịp lễ hội đặc biệt. Đây là một minh chứng sống động cho đức tin sâu sắc về những truyền thống cổ xưa vẫn còn tồn tại mạnh mẽ ở vùng đất này. Nhiều người nghĩ rằng Nepal chỉ có núi, nhưng họ đã nhầm. Hãy đi về phía nam, đến vùng đồng bằng Terai màu mỡ và một thế giới hoàn toàn khác sẽ mở ra. Nơi đây là trái tim xanh của Nepal, với những khu rừng rậm nhiệt đới, những con sông lười biếng và một hệ sinh thái vô cùng phong phú.
Chào mừng bạn đến với vườn quốc gia Chích Quang, một di sản thế giới khác của UNESCO. Đây là một trong những nơi cuối cùng trên trái đất mà bạn có thể chiêm ngưỡng loài tê giác mục sừng châu Á trong môi trường sống tự nhiên của chúng. Hãy ngồi trên lưng voi hoặc trên chiếc xe jeep lặng lẽ đi xuyên qua những đồng cỏ cao, và bạn có thể bắt gặp những gã khổng lồ hiền lành này đang đầm mình trong bùn, hay thậm chí là thoáng thấy bóng dáng của chúa tể sơn lâm, hổ Bengal oai vệ. Chích Quang còn là thiên đường của các loài chim với hơn 500 loài khác nhau, cùng với cá sấu, gấu lười và nhiều loài động vật hoang dã khác. Đây cũng là quê hương của người Tharu, một dân tộc bản địa có nền văn hóa độc đáo và khả năng miễn dịch tự nhiên với bệnh sốt rét. Họ sống trong những ngôi nhà dài truyền thống làm từ bùn và rơm, và cuộc sống của họ gắn liền với nhịp điệu của khu rừng. Nhưng có lẽ kho báu thực sự của Nepal không nằm ở những ngọn núi hay đền đài, mà ở chính con người nơi đây. Khi đến Nepal, từ đầu tiên bạn học được sẽ là Namaste. Hai lòng bàn tay chắp lại trước ngực, một cái cúi đầu nhẹ và một nụ cười ấm áp. Namaste không chỉ là một lời chào, nó mang một ý nghĩa sâu sắc hơn. Ánh sáng thiên liêng trong tôi xin cúi chào ánh sáng thiên liêng trong bạn. Câu chào này gói trọn tinh thần của người Nepal, tôn trọng, khiêm nhường và một lòng hiếu khách vô bờ. Dù phải đối mặt với nghèo đói, bất ổn chính trị và cả trận động đất kinh hoàng năm 2015 đã tàn phá đất nước, họ vẫn giữ được một tinh thần lạc quan và một sự kiên cường đáng kinh ngạc. Nụ cười dường như luôn nở trên môi họ. Trong một quán trà nhỏ bên đường Trekking, một người dân địa phương sẵn sàng chia sẻ với bạn cốc trà sữa gừng nóng hổi. Trong một con hẻm nhỏ ở Kathmandu, một người thợ thủ công sẽ say sưa giải thích cho bạn về nghệ thuật điêu khắc gỗ hay vẽ tranh thăng ca truyền thống. Chính sự kiên cường, lòng tốt và đức tin sâu sắc này mới là thứ thực sự níu chân du khách. Họ đến Nepal để chinh phục những ngọn núi, nhưng lại ra về với trái tim được chinh phục bởi chính con người nơi đây. Một chuyến đi đến Nepal sẽ để lại trong bạn những dấu ấn không thể phai mờ. Đó là sự choáng ngợp trước sự vĩ đại của thiên nhiên, là sự kính cẩn trước những di sản văn hóa và tâm linh hàng nghìn năm tuổi, là sự ấm áp từ lòng tốt của những con người bạn gặp trên đường. Nepal dạy cho chúng ta về sự khiêm tốn. Đứng trước Everest, chúng ta nhận ra mình nhỏ bé biết bao. Nepal dạy cho chúng ta về sự kiên nhẫn qua từng bước chân trên những con đường mòn, và nó dạy cho chúng ta về sự hài hòa, về cách con người và thần linh, thiên nhiên và đức tin có thể cùng tồn tại trong một bản giao hưởng tuyệt vời. Bạn có thể rời khỏi Nepal, nhưng dường như một phần của Nepal sẽ không bao giờ rời khỏi bạn. Âm thanh của những lá cờ cầu nguyện vẫn sẽ vang vọng trong tâm trí, và lời chào Namaste sẽ còn sưởi ấm trái tim bạn rất lâu sau đó. Bởi vì hành trình đến nóc nhà của thế giới cuối cùng lại là một hành trình vào sâu thẳm bên trong chính mình.